Chuẩn hóa theo batch xử lý dữ liệu của bạn theo từng mini batch một. Nhưng tại thời điểm kiểm thử, bạn có thể cần xử lý từng ví dụ một. Hãy xem cách bạn có thể điều chỉnh mạng của mình để làm điều đó. Nhớ lại rằng trong quá trình huấn luyện, đây là các phương trình bạn sẽ sử dụng để thực hiện chuẩn hóa theo batch. Trong một mini batch duy nhất, bạn tính tổng trên mini batch đó của các giá trị ZI để tính giá trị trung bình. Vì vậy, ở đây, bạn chỉ tính tổng trên các ví dụ trong một mini batch. Tôi đang sử dụng M để biểu thị số lượng ví dụ trong mini batch, không phải trong toàn bộ tập huấn luyện. Sau đó, bạn tính phương sai, và sau đó bạn tính Z chuẩn bằng cách chia tỷ lệ theo giá trị trung bình và độ lệch chuẩn, với epsilon được thêm vào để ổn định số. Và sau đó Z tilde là lấy Z chuẩn và chia tỷ lệ lại theo gamma và beta. Vì vậy, lưu ý rằng mu và sigma bình phương mà bạn cần cho phép tính chia tỷ lệ này được tính trên toàn bộ mini batch. Nhưng tại thời điểm kiểm thử, bạn có thể không có một mini batch gồm 64, 128 hoặc 256 ví dụ để xử lý cùng một lúc. Vì vậy, bạn cần một số cách khác để tìm ra mu và sigma bình phương. Và nếu bạn chỉ có một ví dụ, việc lấy giá trị trung bình và phương sai của một ví dụ đó không có ý nghĩa. Vì vậy, những gì thực sự được thực hiện để áp dụng mạng neuron của bạn tại thời điểm kiểm thử là đưa ra một số ước tính riêng biệt về mu và sigma bình phương. Và trong các cách triển khai chuẩn hóa theo batch điển hình, những gì bạn làm là ước tính điều này bằng cách sử dụng trung bình có trọng số theo cấp số nhân, trong đó giá trị trung bình là trên các mini batch. Vì vậy, để rất cụ thể, đây là ý của tôi. Hãy chọn một lớp L nào đó và giả sử bạn đang đi qua các mini batch x1, x2 cùng với các giá trị tương ứng của Y và cứ tiếp tục như vậy. Vì vậy, khi huấn luyện trên x1, đối với lớp L đó, bạn nhận được một số mu L. Và trên thực tế, tôi sẽ viết điều này là mu cho mini batch đầu tiên và lớp đó. Và sau đó, khi bạn huấn luyện trên mini batch thứ hai, đối với lớp đó và mini batch đó, bạn sẽ có giá trị thứ hai của mu. Và sau đó, đối với mini batch thứ ba trong lớp ẩn này, bạn sẽ có giá trị thứ ba cho mu. Vì vậy, giống như chúng ta đã thấy cách sử dụng trung bình có trọng số theo cấp số nhân để tính giá trị trung bình của theta 1, theta 2, theta 3, khi bạn đang cố gắng tính trung bình có trọng số theo cấp số nhân của nhiệt độ hiện tại, bạn sẽ làm điều đó để theo dõi giá trị trung bình mới nhất của vector trung bình này mà bạn đã thấy. Vì vậy, trung bình có trọng số theo cấp số nhân đó trở thành ước tính của bạn cho giá trị trung bình của Z cho lớp ẩn đó. Và tương tự, bạn sử dụng trung bình có trọng số theo cấp số nhân để theo dõi các giá trị sigma bình phương mà bạn thấy trên mini batch đầu tiên trong lớp đó, sigma bình phương mà bạn thấy trên mini batch thứ hai, v.v. Vì vậy, bạn giữ một giá trị trung bình động của mu và sigma bình phương mà bạn đang thấy cho mỗi lớp khi bạn huấn luyện mạng neuron trên các mini batch khác nhau. Sau đó, cuối cùng, tại thời điểm kiểm thử, những gì bạn làm là, thay cho phương trình này, bạn sẽ chỉ tính Z chuẩn bằng cách sử dụng bất kỳ giá trị Z nào bạn có và sử dụng trung bình có trọng số theo cấp số nhân của mu và sigma bình phương, bất kể giá trị mới nhất bạn có, để thực hiện chia tỷ lệ ở đây. Và sau đó bạn sẽ tính Z tilde trên một ví dụ kiểm thử của bạn bằng cách sử dụng Z chuẩn đó mà chúng ta vừa tính ở bên trái và sử dụng các tham số beta và gamma mà bạn đã học được trong quá trình huấn luyện mạng neuron của bạn. Vì vậy, điều quan trọng từ điều này là trong thời gian huấn luyện, mu và sigma bình phương được tính trên toàn bộ mini batch. Bạn biết đấy, chẳng hạn 64, 128 hoặc một số ví dụ nào đó. Nhưng tại thời điểm kiểm thử, bạn có thể cần xử lý từng ví dụ một. Vì vậy, cách để làm điều đó là ước tính mu và sigma bình phương từ tập huấn luyện của bạn. Và có nhiều cách để làm điều đó. Về lý thuyết, bạn có thể chạy toàn bộ tập huấn luyện của mình thông qua mạng cuối cùng của bạn để có được mu và sigma bình phương. Nhưng trong thực tế, những gì mọi người thường làm là thực hiện trung bình có trọng số theo cấp số nhân, nơi bạn chỉ theo dõi các giá trị mu và sigma bình phương bạn đang thấy trong quá trình huấn luyện và sử dụng trung bình có trọng số theo cấp số nhân, đôi khi còn được gọi là trung bình động, để có được ước tính sơ bộ về mu và sigma bình phương.
Và sau đó bạn sử dụng các giá trị mu và sigma bình phương đó tại thời điểm kiểm thử để thực hiện chia tỷ lệ bạn cần cho các giá trị đơn vị ẩn Z. Trong thực tế, quá trình này khá mạnh mẽ đối với cách chính xác bạn sử dụng để ước tính mu và sigma bình phương. Vì vậy, tôi sẽ không lo lắng quá nhiều về việc chính xác bạn làm điều này như thế nào. Và nếu bạn đang sử dụng một framework học sâu, chúng thường sẽ có một số cách mặc định để ước tính mu và sigma bình phương mà cũng sẽ hoạt động khá tốt. Nhưng trong thực tế, bất kỳ cách hợp lý nào để ước tính giá trị trung bình và phương sai của các giá trị đơn vị ẩn Z của bạn sẽ hoạt động tốt tại thời điểm kiểm thử. Vậy là xong về Dashstorm và việc sử dụng nó. Tôi nghĩ bạn sẽ có thể huấn luyện các mạng sâu hơn nhiều và làm cho thuật toán học của bạn chạy nhanh hơn nhiều. Trước khi chúng ta kết thúc tuần này, tôi cũng muốn chia sẻ với